pen, chương trình pen. Yeah. Thế thì mọi người hình dung là đây là một cái giả sử như mà chúng ta làm nó như kiểu là một cái value. Thầy ghét quá, đợi xíu bỏ cái tab. Cái này chán, viết không có ngon. Just wait a second, okay? Okay, đợi đợi xíu này. Sorry. All right. I'm share the screen. Okay. Rồi, cái basic idea đằng sau cái bài này đó thì nó cũng có phức tạp lắm. Thì basic idea của nó như thế này. Kiểu như mọi người khi mà mọi người làm một cái time series được chưa? Mọi người cứ coi nó giống như là một cái regression model vậy. Giá trị của tương lai đúng không? Gọi là t plus 1, một cái time series như thế này được chưa? Tới ngày hôm nay là ngày t, được chưa? Ngày định forecasting trong tương lai là các ngày ví dụ như là t plus 1 này, t plus 2, blah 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 something, right? And the historical data up until now, we have the data of the t minus 1, of course, t minus 2, t minus 3, and all the thing go backward. Okay, so this is the historical. And this is all the thing we really want to do for future. Okay. Thế thì khi mà làm một cái function như vậy, người ta có nghĩ một chuyện, ok, nếu như vậy để forecasting cái giá trị này, được chưa? Có nhiều cách, cái giá trị tương lai thì y of t plus 1. Cái cách đơn giản nhất hồi xưa mà trong môn nọ chúng ta có học là cái này. Nhớ này nó là sao không? Nhớ này nó là sao không? Đây method là gì? Đó là họ dự đoán tất cả các giá trị trong tương lai, đúng không? Đều bằng với lại cái giá trị này luôn. Giá trị gần nhất trong quá khứ. Giả sử cái đồ thị nó như thế này, nếu như nhớ đồ thị như thế này gì đó, được chưa? Thì họ dự đoán là trong tương lai thì data nó cũng như thế, nó vẫn tiếp tục từ cái giá trị đi ra. Nhớ được không? Rồi, ok. Thì đúng không? Thì đối đây là phương pháp này. Phương pháp này nó chỉ là rằng rõ ràng lần nào đối với lại forecasting á, the most recent data is the only one important. Yeah. Thì nó tin tưởng rằng là đối với phương pháp này tất nhiên là một phương pháp không tốt, nhưng mà người ta có một ý tưởng cơ bản đơn giản nhất của cái tập này, đó là cái most recent data đó, cái data hiện tại đó là đủ rồi để dùng để mà forecast cho tương lai. Rồi, tất nhiên người ta cũng có những phương pháp khác, đó là người ta có một phương pháp mà hôm nọ chúng ta làm, đó là gọi là phương pháp mà mean forecasting hoặc là average forecasting. Thì là giá trị của tương lai đúng không? T plus 1 hay là t plus 2 hay là t plus 3 trong tương lai thì nó bằng với, giả sử trong lịch sử là chúng ta có 100 cái observation như thế này, 100 observation, thì nó là bằng với lại là yt divide for 100 cộng với lại là
tất cả mọi thứ divide by 100, rồi y t minus 1, rồi y t minus 2, blah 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 until là y t minus 99. Đó, 100 cái observation như vậy, divide for 100 for example. Thì trong trường hợp này nó tương đương với một cái hàm, đó là yt minus 400 plus for yt minus 1 divide for 100 plus for yt minus 2 divide for 100 and the same thing, right? Yeah. Got it? Thì trong trường hợp này người ta vẽ, nếu mà vẽ được cái đồ thị, nếu mọi người nhớ cái đồ thị thì đồ thị nó sẽ có hình dạng như vậy. Khi mà tôi tính toán cũng vẫn cứ tính toán như vậy, nhưng mà xong rồi tôi tính giá trị min của tất cả những giá trị historical này, giả sử nó ở đây, và từ đây tôi đoán nó là đi tiếp như thế này. Rồi còn có những vấn đề khác nữa. Như vậy trong cái câu chuyện ở đây thì họ coi rằng là all the historical data at any point are equally important, đúng không? Thì đây mỗi thằng này nó được nhận được một cái weight là 1/100, mỗi thằng này nhận được một cái weight là 1%. Trong khi trong trường hợp này thì không, nó nhận hết tất cả về nó là cái giá trị tại ngày t luôn, the more recent. Được chưa? Thế thì người ta nghĩ tới không, rất là lạ, vì đáng ra là dữ liệu của tương lai, đúng không? Nó phải bị tác động bởi những cái giá trị này nhiều nhất chứ, đúng không? Rồi tới giá trị này ít hơn xíu, rồi giá trị này ít hơn xíu, rồi giá trị này ít hơn xíu. Rồi ví dụ t-4 là giá trị này tác động ít hơn xíu. Thì mọi người hình dung tưởng tượng là thế thôi, đúng không? Về lý thuyết là những cái giá trị nào càng gần tương lai, những cái giá trị nào càng gần hiện tại, càng more recent thì nó sẽ càng important, đúng không? Ví dụ như trong trường hợp là trong tháng tới, tôi dự đoán là dự báo kinh doanh của năm 2022 trong trường hợp nãy của thầy nói, thì tất nhiên là phải nhắm dựa trên nhiều nhất là vào dựa trên dữ liệu của năm 2021, đúng không? Đúng không? Trong khi mình muốn dự báo cho năm 2022 thì mình phải dựa trên dữ liệu nhiều nhất là của năm 2021. Bởi vì 2021 dữ liệu của mình về sale rất nhiều. Ví dụ như nó đạt cái mức độ là ví dụ như 100 tỷ. Thì mình trong khi những cái năm trước đó là 95 tỷ, trong khi những cái năm trước nữa là ví dụ như 80 tỷ, hoặc là năm trước nữa là 70 tỷ. Đấy, thì mình sẽ dự đoán là như vậy thì khả năng năm 2022 thì sẽ có khả năng gần giống với lại năm 2021 nhất, và có thể nó lên nữa là 105 tỷ chẳng hạn. Chứ làm răng mình nói rằng là nó sẽ gần giống với dữ liệu của năm 2020 được, đúng không? Đúng không? Tất nhiên năm 2020 vẫn sẽ có tác động. So đó là lý do mà ý tưởng của người ta nghĩ tới rằng là the more, người ta phải nghĩ tới một ý tưởng là the more recent data, the more important. Và đấy, người ta nghĩ tới một cái công thức đơn giản, thì giả sử thì viết một công thức đơn giản thôi, rất đơn giản của exponential smoothing. That is y t plus 1 can be predicted by the two previous observation, y t and the y t minus 1. Okay, but however, for example, 80% or 0.8 will get from t minus 1, the t, y t, and just 20% will be important and get it from this one. You got it? Oh, maybe if you do it, you want to do it for, like, you want to extend it into more recent. So you have a minus t's and like yt minus 2, okay? And you put in the weighted, now it's like about 70% will be for the yt's, when just 20% into the yt minus 1, and just 10% for yt minus 2. You got the point? Mọi người hiểu ý tưởng không? Hiểu ý tưởng rồi đúng không? Đó, cái chuyện vẫn đơn giản thôi. Đó chính là cái ý tưởng cơ bản của exponential smoothing. Như vậy cái này nhấn mạnh được chuyện là more recent data more important. Tất nhiên cái này nó quá đơn giản đi, cái này chỉ là mức độ gọi là level thôi, cái data level thôi, nó vẫn còn thiếu những cái yếu tố như là về trend.
circle chưa giải quyết được. Nó vẫn có những cái yếu tố như là về seasonality vẫn chưa giải quyết được, và đó là lý do vì sao họ sẽ phát triển những cái exponential smoothing model more complicated kiểu như vậy. Yeah. Rồi, ý tưởng cơ bản là như thế. Còn lại thì chúng ta sẽ đi vô sâu hơn trong cái phần này. Okay, let's do it with the computer. Okay, so that's the point. So the basic idea would be like the way of the average of the past observation. So the ways will decaying, the way decaying exponential as the observation get older. Okay, and that's the point of this section. So we first of all talk about the simple exponential smoothing. This the thing very close to what I already just showed you about the formula I already showed you before. So it's suitable for the forecasting data with no clear trend and seasonal pattern. Because this will have not include for the trend and the seasonal pattern. To do that, they will just deal that with, for example, the trend. They develop for the whole linear trend methods. That's another exponential smoothing, but that can help to solve the problem of the trend. And even later, they even develop for the seasonal methods. So they even add it not just only the trend, but also for their seasonality. So they just the development, and the later they get the to get the basic idea about like how the people develop it state by state and complementary for the other. Thì cơ bản là những cái phương pháp này, đầu tiên là simple exponential smoothing là cái phương pháp đơn giản nhất nhưng không giải quyết được vấn đề về trend và seasonality. Sau đó thì người ta tạo ra những phương pháp advanced hơn và nó giải quyết được vấn đề về trend trước. Sau đó mấy năm sau thì mấy ông lại phát triển tiếp. Ví dụ ông Horn đấy, ông Horn thì ông lại phát triển tiếp một cái phương pháp nữa, thì kết hợp với ông Winter thì hai ông này viết ra một cái method mới và họ giải quyết được cái vấn đề về seasonality. Thì từ từ nó sẽ hoàn thiện, đến cuối cùng thì sau cùng người ta phát triển được phương pháp cuối cùng, đó là phương pháp ETS, thì nó rất là hoàn thiện đối với lại là cái phương pháp này. It's okay. Right. So first we talk about the simple exponential smoothing. So I told you it will be more suitable for the no clean trend and seasonalities. Okay. So this will be all the thing I already tell you. The name methods, right? They will be pay more attention and importantly into the most recent observation. This is basic idea about the name method. Why the average methods, right? All the observation are equally important, even for the observation of 200 days before. They the same important as the most recent observation, and it not make sense at all. Okay, so they create something between two of them, so they attract larger weights, larger important to the more recent observation than the observation from very distant point. Okay, and this is the basic idea about exponential smoothing. The one step ahead forecasting will be created like this one. They develop for the thing called the smoothing parameter by alpha. So the alpha will be, normally they will put about like 80%, like 0.8 or 0.7 alpha for the first observation. And with the one older, they still have alpha, but they time it for 1 minus for alpha. So they will be trying to decay for it out there. And when the time going like further in the past, they just exponential it up. Okay. Thì cái phương pháp này là một phương pháp mọi người nhìn vào công thức là mọi người sẽ thấy được là thời gian mà càng trễ, thời gian những cái mà data nó càng cũ đó, thì cái này nó sẽ mũ 2, hoặc mũ 3, mũ 4, mũ 5, mũ 6, mũ 10, mũ 100, mũ 1000 chẳng hạn. Thì càng về sau cái con số mà tính ra nó sẽ càng nhỏ. Và of course là ảnh hưởng của nó đến cái giá trị tương lai của nó sẽ càng nhỏ. Đó là cái ý tưởng cơ bản. Rồi. So this will be how the people demonstrate about the
the alpha. So the higher alpha, the more quickly the weight decrease as the observation come further in the past. Nếu như mà giá trị exponential của nó mà bạn chỉ chọn những giá trị là 0.1 chẳng hạn, thì gần như nó giá trị t-1 nó cũng chỉ occupy một cái giá trị rất là nhỏ. Tương tự t-2, t-3, t-4, t-5, something like that. However, if you choose some very large alpha, so like 90% has been just occupy and create and allocate for the first observation. So right after that, right, for the t-2, the space more. And the same with t-3, and they almost go into zero. Thì đối với lại cái alpha càng lớn thì cái weight nó đặt vào trong cái giá trị more recent nó càng nhiều, và những cái giá trị sau đó có gần như không đặt giá trị. Okay. This is the basic idea about the two different equivalent form, and this is what you have to go home and study and read it at home. But basically, they do the same with at this point. They demonstrate for the data, based on the, if you want to forecast for the future, you have the alpha pushed into the most recent data, and another one into a little bit later data, okay, the more past data, and basically they still be here, but they can demonstrate in another ways, and it can be a little bit different in about the idea, but they're the same. Okay, and that's the only thing that I wanted to show you about this part. We'll practice this right after that in the RStudio by all the kind of function. But basically, when they run it for the simple exponential smoothing, they will have to determine about the initial state and the alpha. Okay, initial state and the alpha. So basically, they will be that way. If you're not really so clear about initial state, what exactly they are, so you will have to take a look into because of the exponential smoothing can be transformed into the two different way. Like the first way, the weighted average form. That's what I have already done before. But however, so in those case, initial form, they will be the YTs, something like that. So this will be the component form and the weight average form. They will put all the kinds of calculation into the formula like this way, and we have to first of all measure for the initial, the L. Giá trị L này giống như là tưởng tượng là mọi người tưởng tượng như thế này này, muốn tính giá trị cho tương lai đúng không? Thì giá trị của ngày, ví dụ như dữ liệu của chuỗi của chúng ta bắt đầu từ ngày 1 và chúng ta tính tới giá trị một cái ngày nào đó, ngày T trong tương lai nha. Thì giá trị của ngày 1 á, nó sẽ được tính, giá trị của ngày 2 của tương lai nó sẽ bằng giá trị của ngày 0 cộng với giá trị của ngày 1 đúng không? Nhưng mà có cái weight average. Thì tương tự với giá trị ngày 3 thì nó sẽ dựa trên giá trị của ngày 2 cộng với lại giá trị của ngày 1 là cái giá trị đây. Được chưa? Thì tương tự như thế, làm miết, đây là cái estimate. Thì làm miết làm hoài thì hắn cứ lòi ra dần thì vẫn cứ quy lại được về giá trị L này thôi, L0 này thôi. Thì L0 này nó chính là giá trị ngày 0 đây, và nó gọi là initial. Thì alpha thì mọi người hình dung rồi, nó là cái giá trị weight. Còn giá trị L0 này, khi mà chúng ta cố gắng tính một cái công thức về cho tương lai ngày t plus 1 á, thì nó là tổng hòa lại của các giá trị cũ, cái giá trị của các ngày giá trị cũ cộng với lấy giá trị ngày 0. Nhưng mà giá trị ngày 0 này nó chịu tác động bởi một cái weight là 1 minus alpha rồi exponential t, tức là giá trị này rất là nhỏ. Nhưng mà từ giá trị L0 này mình mới tính được cái giá trị khác theo các bước leo dần vậy lên. Đơn giản vậy thôi, mọi người hiểu ý nó cơ bản là như vậy là được. Rồi thì để tính ra được các phương pháp là cuối cùng làm sao, câu hỏi là thứ nhất là L0 thì nó làm sao mà tính ra được, hoặc là alpha tính ra được á, thì nó sẽ có một cái gọi là người ta dùng optimization thôi, người ta tính về gọi là cái gọi là cái squares of the standard error, square of the standard error, sum of the square error. Thì sum of square error đó là cái sự khác biệt giữa giá trị dự đoán với lại giá trị thật.
và người ta tính làm sao để minimum. Thì khi tính minimum này người ta dùng cái partial Lagrange, người ta thường gọi là đạo hàm từng phần, là partial Lagrange derivative, để người ta tính ra nó. Thôi mấy cái này nó quá xa luôn rồi. Thì nó chuyên về phần optimization, nếu mấy đứa từng học optimization thì mấy đứa sẽ biết cái đó, được chưa? Thì cuối cùng họ sẽ tính ra được giá trị alpha là bao nhiêu là hợp lý, và giá trị L0 đó là bao nhiêu là hợp lý. Thế thôi. Thì đó là cái basic idea behind everything của cái symbol exponential smoothing. Sau khi cuối cùng thì người ta sẽ tính ra được cái giá trị alpha này và giá trị initial state L0. Vậy thôi. Và sau đó người ta từng bước người ta tính ra được các bước tiếp theo. Okay, that's the point. That's the point. All right, so if that one, I'm going to just run for some kinds of practice on our studio, where our practice about practice 7.1. Okay, simple exponential. Okay, simple exponential smoothing. That's the basic idea. Like always, I will have to load for the library of the FPP2. Okay, the same thing like libraries for the tidyverse, right? If you do want to tidy for your data, you always need the tidyverse. Okay, first of all, I want to use the OI data to explore. Okay, so what the OI data? That the data associated with the packet. So that's the annual oil production of Saudi Arabia. Okay, in the oil production of the Saudi Arabia. The same thing. You can select for the some kinds of time series very easy like this, kind of like oil production of Saudi Arabia or OPEC or something, and you can see like if they have the seasonality or any kind of problem. But however, I recommend you guys don't do it with the annual data. The annual data will be like quite too simple and very few observations that you can obtain. All right, do it with the quarterly or monthly data. That should be more better. Okay, now with the oil data, I have this will be oil data of 1965 to 2013, right? I want to see the structure. And that should be have up to like 49 observation from 1965 to 2015. Sorry, 2013. That's the point. And I want to plot it. Of course. Why not? Okay. Auto plot, and I do it with the oil. I don't have time. That's fine with me like this way. And I grab it and I see like, yeah, it look like it don't have the seasonality, right? That's very makes sense because this is just annual data, and annual data normally they don't have the seasonality, but it looked like they had the trend, something like they started with just about like 100 something, and then they end up their periods after like about 49 years. Thus they jump up into more than 500 observation, not 500. So yeah, that's a lot. That's a lot. Okay, so look like they have a trend, but it's not so clear. But they don't have display any kind like the pattern of seasonalities. Also, look like it's good. Use the symbol exponential smoothing because it doesn't the seasonality. Okay. So that's the point. You can do it, but however, for recommendation, so I would just use a subset of the data from the 1996 into 2013. The reason? Because they more stable from 1996 in 2013 than what I'm gonna do. So I wanna say them like the window. Okay, I use the window for select for the R data.
but it's just stored from 1996, and this is the data of the store. Any problem? Thầy mới hư cái bàn phím, cái thầy mua cái bàn phím khác ấy. Mà thầy không biết cái bàn phím này có bị hư không, mà cứ gõ mỗi lần gõ không bị sai lỗi dở mang, typing lỗi còn nhiều mà nó là bàn phím cơ nghe, không biết gì đâu. Okay, it starts from 1996 into 2013. I one more time I say it like about the OI data. Okay, that's a bit. And of course, I can create it for plotted. I want to say the term, so I will just create it out here. Okay. So I apply for auto plot, and also I add for the X label, Y label, and GZ title to just see it clearly. And I run it, and you see that from 1996 into 2013, yeah, it's have to calculate the trend something in some way. But I'm still good. I use the symbol exponential smoothing to be better. Now I apply the naive method first and average method. This is a way for benchmarking anyway. For benchmarking. Right, now I want to see the tails. First of all, I want to compare it with the OI's data. So at the end of the plot data, we have the very few last 6 observation, and this will be look like this. We will compare, okay? So first of all, I want to use the OI data, and I apply the naive method. Okay. Oh no, the naive method, right? For the next 5 years. Okay. And if I choose, they choose for the very last observation, right? For the forecasting of the next 5 years, right? That's really makes sense. And I say it like forecasting. I save it like FC forecast naive method, right? Another way I forecast it with the mean method. For the mean forecasting as equal to 5. All right. So you see, this could be the average of all the historical data. That's it. And I save it like the the mean method. Right? Okay. Now I run it. The symbol exponential smoothing method. So that will be the function SES. That's very simple. With the function SES symbol exponential smoothing, and you just clarify about that one. So OI data, okay, and I apply for SES function 5 years before. Okay, and they create for all the exponential smoothing. It is not the same with the naive method, man. It's not, but they will be just automatically run it and forecast it to just create for the same forecasting for the next period. But however, you can summarize them and you can say the result. Okay, say for all the things like that, like what I say, the FC, SES. Right, and I summarize them if you want. If you really want to see all the things behind the function of the symbol regression, a symbol exponential smoothing, this could be this. Okay, there is your name. This will be the symbol exponential smoothing. This is the answer. Okay, so they believe that the answer will be like 0.8339. Okay, so over here you can see like the answer will equal to 0.8339,
and normally they not larger than 1, but they very close to about 7 or 80 percent, like 0.8, 0.7, 0.9 sometimes, but that's rare. And initial, okay, that's the L0, that's will equal to 446.568. Cái L0 này nó chính là cái estimation của cái đầu tiên, của cái giá trị đầu tiên trong cái chuỗi của cái exponential smoothing. Được chưa? Rồi, that should be the point. So if you wanna, the model, they mostly important based on this part. Okay, just mostly important based on this part. If you do it for the symbol, if you summarize the FC name, they can do the same. But you see, you can compare between them three, right? Between the FC name and another thing will be like the forecasting of the mean, right? Okay, so I run one more time. Name, mean, and the FC, the symbol exponential smoothing. Okay, so the first, right? Nếu mọi người kiểm tra này, mọi người thấy cái name của nó này, những cái phần mà measure này này, cái chỉ số này nó sẽ rất là to. Các chỉ số của cái phương pháp gọi là average nó cũng khá to thôi. Những ví dụ như là ví dụ như RMSE chẳng hạn, nó rất là to, được chưa? So với lại là cái chỉ số phương pháp là bằng naive method. Nhưng mà đến với lại cái phần mà đối với lại phần mà symbol exponential smoothing á, mọi người sẽ nhìn thấy các chỉ số này nó đều nhỏ. Hắn rất được cải thiện rất đáng kể so với lại những cái phương pháp cũ, naive hay là phương pháp gọi là mean, of course. So you can see that they will be the best option that we are still having right now. Okay. Right. Đến đây vẫn hiểu chứ mọi người? Có gì không hiểu không? Hiểu ý tưởng của cái này không? Ok không? Dạ ok thầy ơi. Ok, tới phần này vẫn ok đúng không? Không có gì khó đúng không? Chưa. Phần khó nó ở đằng sau. Alright, let's continue with the other kinds of stuff. So we can at the same time, right? We can check, retrieve the data of model accuracy. You, of course, you have to compare between the three of them, right? Model of accuracy. So you use, remember, accuracy function, right? For the FCSES, and they measure it all for you. If you don't want to take a look into the whole model, it would be look like this way, okay? Thì accuracy thì cái này quen rồi đúng không? Để mà forecasting cho tương lai mà, thì mình dùng cái phần này thì của cái phần exponential smoothing này thì quá rõ rồi, không có gì hết. Plot it. So I want to use for auto plot function. Initial function, initial data. So, oh no, yeah, initial data would be like for the FCSES and the series. I put in the name like symbol exponential smoothing. And then I add for another layer, auto layer, fitted. Exponential smoothing. The fitted thì đơn giản là có nghĩa là cái giá trị dựa trên cái model exponential smoothing này đúng không? Thì tôi tính ra các giá trị quá khứ thôi. And we check it. Values. Okay, of course I can export the S layer, X level, year, and the Y level of oil production. Okay. Let's go and check it.
Okay, this should be the result. Okay, anyway, this should be the fitted values, and the dark one will be the what people call the symbol regression, symbol exponential. So over here you can see like they go go along together, but a little bit lower. And this is the result for the forecasting, right? This the point estimation. They are equal for each other because you can see like for the forecasting over here, you see they will be totally equal to each other. So they got for the first prediction, they will assume that they will be just repeat in the future. This will be the prediction interval for 80% and 95%, if you remember. That's the point. Okay, so that's the basic idea behind the exponential symbol exponential smoothing for the first part. Okay, and the second one, the thing I want to tell you will be like for the trend methods, Horn linear trend methods. So behind the symbol exponential smoothing, that's easy to do. But however, it's not good for the data that have the trend, right, or the circle in the time series. So the forecasting function, they don't want to just make it like a flat one. They don't want to just make it like a flat one like this, okay? But they believe that this must have the trend in the futures. Thì họ muốn forecast cho tương lai, ví dụ như forecast đối với thời điểm hiện tại chẳng hạn, mà dùng cái phương pháp flat á, phương pháp mà hồi nãy của exponential smoothing á, thì cái giá trị, những cái giá trị trong tương lai nó đều chỉ là bằng với lại là một giá trị LT thôi, tức là một cái giá trị bằng nhau. Giống như đối với cái kết quả hồi nãy mà chúng ta tính ra, mọi người sẽ nhìn thấy là point estimation nó giống nhau trong tất cả các giá trị của 5 cái previous apart rate. So they don't believe that because as with the data, they had a trend. So pretty sure that in the future, the data will go up, right? It's not stay the same. And they don't want that to be a function of flat, but trending. So beside of the level, initial level, the level, they added it for X time for B. B, that should be the trend equation. Okay. So it's more complicated now. And anyway, like with Horn in 1957, that's the big jump in the calculation of forecasting. So they just add in for the trend equation. So now in for each component of the equation, they have the level equation. You understand about the level equation, right? The same, the data about the weight, and the 1 minus weight is the blah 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 thing like that. Okay, but however for the trend, X will be kind of like the same with the kind of regression model, but however X will be the parameter, and the BT does mean the trend equation. So you can see over here the trend of the more recent, they will be impacted by the trend, the difference between the more recent data, something like that, and the trend of the previous one. So now let's make the thing a little bit more complicated. They had the exponential smoothing for, it's not just for the level equation alpha, but they have also beta. Beta we use for the trend equation. So when the data run it for, they will need for the alpha, the beta, that should be all the two number like this. And in initial state, it's not just for the level only, but now it's for the trend also. So we had the beta 0, 2. Yeah, right. So that's the point. But however, they still have the same idea about choosing for alpha, beta, L0 and base 0. That should be by optimization of minimalize for the sum of the square of error. Okay, so basically I provide for the idea like that, and if you create it by using for a function called Horn, or the Horn linear trend model, because of the people over here, right, you see this is a trend model of the linear model of the trend. Nếu mọi người để ý ở đây này, thì ngoại trừ cái giá trị LT này không phải là một con số đâu nghe, LT nó là một cái hàm nghe, một cái hàm viết mà đơn giản lại của cái exponential, symbol exponential đó, nhưng mà cộng thêm một cái x nhân t, thì x là cái hệ số hiện tính ra,
Nhưng mà BT này nó là cái giá trị của giá trị sau thì bằng gối bằng cái giá trị trước cộng thêm cộng dồn, bị tác động với một cái giá trị BT. Thì thôi bây giờ cơ bản mình nhìn thấy cái forecasting equation này thì giá trị tương lai nó bị tác động bởi giá trị quá khứ rồi không nói, cộng với lại x nhân với lại là cái trend này. Cái trend thì nó càng tăng lên thì cái trend này càng lớn, kiểu như vậy thôi. Nhưng mà như vậy đây trở thành một cái linear model. Và linear model đó là lý do vì sao mà nhớ linear model là một đường thẳng đúng không? Thì nó lý do vì sao tới đây nó sẽ có một slope, và cái slope x này đây nó sẽ làm cho cái linear model này nó tính tăng dần. Thì nó được hơn xíu so với lại cái model mà hồi nãy hoàn toàn là flat. That's the point. Add one more thing. But people, they feel like, no. Because that's when the people just assume this will be a linear trend method. That exaggerates and over forecasting everything. Thì mọi người mới nhìn thấy là cái vấn đề là nếu như mà dùng cái phương pháp Horn linear method mà dựa trên cái function này thì nó hơi xa rời thực tế một xíu. Vì không phải lúc nào ví dụ như giá xăng, giá dầu hay cái gì tăng giá đúng không, nó không mà tăng dốc như vậy hết, nó tăng hơi cong cong xíu. It's not linear. Cho nên họ mới nghĩ tới một cái gọi là damn trend method. The damn trend method tức là cái này gọi là một cái chặt. Thì tưởng tượng cái mức độ tương lai của cái phần trend in the future đó, thì thay vì là nó tăng rất là nhiều, tăng giảm rất là nhiều, thì nếu dùng một cái hàm trend thì nó sẽ làm cho cái giá trị mà của cái trend, cái circle cái trend này, thay vì nó đi thẳng thế này thì nó đi hơi cong cong xuống xíu, nó nhẹ nhàng hơn xíu, tức là nó bóp lại cái tác động của cái trend in the future. Và cái forecasting method này thay vì là dùng một cái hệ số h đơn giản hơn thì nó tính một cái giá trị gọi là giá trị lambda, rho lambda gì đó. Thì ở đây thì thường ở đây thường dùng cái ký hiệu này, thầy nhớ thầy thường thưa là thầy dùng rho whatever, it's just kind of symbol. But this is not no longer linear function, right? Đây rõ ràng là một cái hàm gọi là hàm đa biến, hàm đa thức, hàm hệ bậc cao rồi, và nó bắt đầu càng mà cái giá trị x nó càng lớn thì cái này nó càng mũ nó càng to, nhưng mà giá trị này giá trị không chấm mấy, mà không chấm mấy mũ càng to nó càng nhỏ lại, đúng không? Thế thì cộng dần thì cái xt này, cái bt này nó sẽ bị diminish dần qua thời gian, và nó làm cho cái equation bây giờ vẫn cứ giống như hồi nãy thôi, vẫn có level equation và vẫn có trend equation như thế, nhưng mà cái nó phức tạp hơn xíu, nó có thêm cái phần rho hay là cái phần lambda này whatever. Okay. Nó làm cho nó trở thành một cái exponential. Thì đến khi đó cái thằng Horn method mà cái Dam nó sẽ đỡ dốc hơn thằng này chút, mà nó sẽ hơi như thế này. Đôi khi nó cong cong thế này nếu như mà cái Dam Horn method mà nó đủ lớn. Đầu tiên thì nó lớn nhanh lắm, nhưng mà xong nó bắt đầu chậm dần. Thì đó là cái Horn trend method. That's the point. The same thing you have to, when you do the trend Dam method, you will have to measure it for alpha, beta, and now it's also for lambda and L0 and B0. Okay, so just have more parameter. But with the same way, you can test for and compare between the different methods, like which one will be better, which one something better, something like that. Okay, that's the point. Rồi, thầy cố gắng giải thích cái đoạn mà Dam trend với lại cái trend method này theo hình thức là kiểu hình diễn giải như vậy mọi người dễ hiểu không? Hay là thích coi theo cái kiểu công thức này hơn? Dạ, nếu mà sau này không phải nhớ công thức thì hiểu ID là được rồi đúng không thầy? Hiểu ID là được rồi, đúng rồi. Thì thật sự ra là mình nói thì dân data science mình nó nhiều khi là các bạn không cần thiết phải hiểu hết công thức. Ví dụ như thầy thực tế là vì thầy nhớ cái công thức này là vì thầy là dân economic thì thường phải biết công thức, cho nên mới phải nhớ cái ID behind nó rồi công thức nó là ảnh hưởng như thế nào. Nhưng mình chỉ hiểu được là đó, ngắn gọn lại thầy nói ngắn gọn. Simple exponential smoothing á, thì tạo ra được những cái kết quả, nhưng mà kết quả là kết quả ngang, đúng không? Nó không thể hiện được cái trend đi lên như tương lai. Thế thì ông Horn này ông mới nghĩ ra một cái ý tưởng hơn xíu, tức là ông đưa thành một cái hàm, thay vì là để hàm ngang như vậy thì ông tạo ra một cái hàm gọi là hàm linear. Thì hàm linear nó làm cho được cái kết quả sau khi forecasting nó hơi có dốc một xíu, nếu như cái đồ thị của mình là dạng trend, đúng không?
nó hơi có trend kiểu là đi dần tăng dần theo tương lai, thì trend được như vậy. Nhưng mà trend như vậy thì nó dốc quá, hắn không có đúng với thực tế lắm, mà khi nào người ta tính toán người ta cũng cảm thấy là nó giống như là nó bị over forecasting á, cho nên người ta mới nghĩ tới thêm một cái cách nữa là người ta làm thêm một cái trend, tức là người ta làm giảm thiểu cái tác động của cái trend này theo thời gian, càng về xa thì cái trend này càng thấp xuống. Thì thay vì một đường thẳng thẳng đứng như là dốc đứng thế này thì nó có vẻ hơi cong lại và nó đỡ đi theo thời gian. Ý tưởng là như vậy thôi, thầy nói ngắn gọn và dễ hiểu nhất đấy, chứ không phải theo kiểu là kinh khủng gì đâu. Còn lại nếu như mà học đúng kiểu là phải học thuộc hết mấy cái này nè. Ok chưa? Rồi vậy thôi, nhưng có gì đừng có lo lắng quá. Cuối cùng ra thì thực tế là mà nói run cái model này, các bạn cũng không cần thiết là phải quá nhớ sâu sắc là các giá trị alpha beta nó như thế nào, viết được cái function ra là được rồi. Nhưng mà nếu không thì chỉ cần hiểu là đến cuối cùng cái model này nó tốt hơn model kia thôi, vậy thôi. Cuối cùng vẫn là mọi người đi về quay lại cái chuyện gọi là forecasting toolbox á, là đó các giá trị MI, RMSE nè, rồi mấy cái giá trị này nó có nhỏ đi không thôi, vậy thôi, đâu có gì đâu quan trọng. Right? Okay. I'm go through this very quick about the trend methods. Mọi người hiểu chứ? Tới giờ chưa mọi người có hiểu không? Hay thấy khó khăn rồi? Bắt đầu thấy khó rồi chưa? Seven point three or 7.2. Horn trend method. Okay, so I will demonstrate for you guys to understand about this part. When we use the AUS air data, okay, this is the air transport passenger of Australia. So this is the annual passenger. You will have to be very careful, and you can see, like, you can notice that all the data that I'm using could be annual data. The annual data, they don't have seasonality. Okay, so normally when you do it for the trend, the horn methods or the symbol exponential trend, they will be more popular and more proper for the annual data instead of like the monthly data or the quarterly data. And this from 1970 to 2016, something like that. Okay, but annual data, that's basically. I want to see the structures of the AUS. Không biết nghe cái bàn phím này tệ lắm luôn á, mà nó về thực tế nó là một cái con bàn phím cơ mà sao thầy thấy gõ lỗi sai dễ sợ luôn. Structure of AUS air transportation have a 47 observation. Okay, I'm going to do it, and I want to check for the tail of that a little bit. AUS air. Okay, and this is all the last observation of up to 2016. Okay, so now I'm gonna just use it for the I want to plot it also, of course. US beer, sorry, air. Apply for the auto plot. It go up, and this will be, we have the trend, but we don't have the seasonality. Okay, so that's the point. So we apply. So it looked like all the data had they quite not so strong, and the trend back to the 1970 into 1990 is not so strong enough. So that's the reason why it's be better for me to just choose the data for forecasting based on from the 1990 into like 2000 something. Okay, so I subset the data from the 1990 for better forecasting pattern. Okay, so I say that will be a US air, and I apply for the window. Start from 1990. Okay, and I say them like the air data. Right now,
One more time, I want to plot them. See if they will have the difference. This will be a little bit better now. And you see there is all the observation from 1990 into 2016. They're quite clear. Okay. So that's the reason why I really want to just subset it instead of view all the data. Right, now let's go with, and if you want to apply the horn linear and method. Okay, so I'm going to just use this, but first of all, I use the horn function, and you can see it over here. That's exponential smoothing forecasting. And for the horn function, exponential smoothing, we have a different forecasting. SES, that's the previous one we use. The horn, that's be more popular. And the horn winter, that should be the most advanced. We talk about that in section 7.3. But the horn, you need for the time series for the periods ahead. If you damn or not, you want to level up the interval estimation of what, like 80% or 95%, and other kinds of stuff. And normally when you don't really have do it, or you not have really clarify about fees or lambda or the alpha and beta. Đây là trong trường hợp mà nếu mọi người muốn clarify luôn là cái giá trị alpha beta là bao nhiêu thì họ mới run nha. Còn trong trường hợp này là hắn sẽ tự automatically optimization cho bạn để bạn tính, nó tính là alpha beta cho bạn luôn, không cần thiết bạn phải bỏ vô. Okay, and we just apply our data and use the horn function. Okay, for the next 5 periods, and if you want to run it, this will be the result. You can see it's over here, right? It's a little bit different. They had the trend go up, and if you want to summarize design, it will be here. Okay, it create for the alpha, the beta, right? Beta is very small. They will be like almost about like 0.001. Initial L0 and base 0 has been already calculated here. They also create for the error measure. That should be good. All right. Okay, so now let's just plot the summarize. Okay, so I can do it like with the error. Actually, I can compare it like error for the SES, right? That's equal to 5. Do it. This will be, I do it with the SES, the simple exponential smoothing, and if I run it, all right. Okay, so exponential smoothing, a simple method, they will just have the alpha and the initial state of the L, right? Why the exponential smoothing with the horn trend? So they will have the beta and the beta 0, base 0. Okay, so plot all of them. I want to just plot all of them into the same one. I can create it, and yeah, I would say like I want to say them together into their SES. Okay, why the other? I will say them into the air. Home. Okay, I say them and I want to plot to compare them. Plot the result. Okay. So I want to do it for the auto plot, if you remember, and I want to put it in like the first one will be the air SES. Okay, the series, I put it into the name of the SES method. Other layer, outer layer, and air on. Okay, the series name the on method.
train linear method. Okay, and of course I can add in the layer. It's like the y level. That should be the number of passenger million. Okay, and I export the x level. That should be for year. Okay. Of course, like if I do it, I make it wrong a little bit because they have the like prediction interval and they overlap on each other, so it's not so good. That would be better for me to just like the pi equal to 4, and the same here, pi equal to 4. Okay, this is the two method, and you can compare with them, right? The first of all will be like the original SES and the Horn trend line linear methods, and they are different. Okay. Now you can see it, and you can see like it look like. So with me, it look like the Horn trend be better. Okay, but the slope of trend is too sharp. Okay, over forecasting. So that's the reason why the people create for the trend method, but with dam. Okay. So the same thing, you can use the Horn method like R, but if you want to do it, I recommend you guys to just have a longer periods of estimation. So I still do the same air horn, but now I want to change it into the 15 observation. The air horn, compare with the other, I still use this for the Horn method, and of course x equal to 15, but I want to clarify about the dam equal to true, and maybe phi does mean this number. Okay, does mean this number. I want to just generate it like 0.9. In this case, they are a little bit different. If you don't run for that, okay, you don't, I'm sorry, this one, and then I summarize them. You see that this will be the point. So phi over here, nếu như mà đối với lại cái hàm như vậy đúng không? Thì mọi người để ý là hồi nãy thầy có bài cái nào là trend method, thì cái giá trị phi này thì nó sẽ được tự tính. Nó tính theo kiểu là nó có thể optimize, nó tính ra. Nhưng mà còn không á, thì mình sẽ phải bỏ con số vô. Thì mình ở đây thì sẽ chọn là một con số là 0.9. Đây là tùy. Nhưng trong thì ở đây họ sẽ tính nó được là alpha, beta và phi nó tự là 0.9. Các initial state của A với lại B nó tự tính ra. Trong trường hợp mà bạn lười run, được chưa? Thì cái giá trị phi này nó sẽ optimize cho bạn, nó tự tính là giá trị là 0.98. thì thực tế là cái trend này nó cũng không có nhiều. Mình chúng ta sẽ run nó thử thêm thử là cái kết quả này có khác gì nhau nhé. Đây là air on this the no xong rồi thầy add cái layer thôi, thầy thử thầy vẽ thử cái layer. Ở đây thầy có sẵn cái code thầy check. Thầy add cái layer thứ nhất là cái original data đúng không, series của nó gọi là actual data. Cái thầy dùng cái là thứ hai là horn dam method, thì cái fc horn ở đây thì nó không có fc horn đúng không, thì phải đổi nó lại thành là thì air horn. Rồi cái cuối cùng này thầy sẽ save nó gọi là air
horn and dam. Ok. Thầy đưa lên 3 layer đúng không? Layer thứ nhất là cái data original, thứ hai là cái horn method mà hồi nãy thầy dùng. Nếu thầy ân nữa thì thầy có thể làm thêm một cái layer nữa, đó là một cái layer là tương tự như thế, là đó là SES đây, nhưng mà với một điều kiện là giờ phải đổi thành là 15. Thế thôi. Rồi nếu như vậy thì thầy thích thì có thể làm thêm cái layer nữa. Layer số 3 là auto layer air SES series equal to là SES method, nhớ là PI là equal to false. Rồi cũng cộng thêm một layer nữa. Tương tự như thế với lại là air horn với lại air horn nhưng mà có dam này. Yeah. Rồi cộng với tất cả mọi cái này thôi. Rồi mọi người nhìn thấy đây là 1, 2, đây 3 cái phương pháp. Phương pháp thứ nhất là dựa trên là SES, đây nó ngang. Phương pháp thứ hai là the horn method, và phương pháp thứ ba là the dam horn method. The dam horn method cảm nhận thấy là nó chính xác hơn, nó ổn hơn một xíu so với lại hai cái method này. You got it? Yeah. Thầy đổi lại xíu nha. Nếu như mà thầy run cái này hồi đó mà thầy chạy cái này, mà nếu như thầy tự chạy cho nó là bằng phi bằng không, thay vì 0.9 mà thầy để cho nó nguyên thôi, nó tự optimize ra, run một lần nữa thì mọi người sẽ nhìn thấy nếu như mà thay vì con số 0.9 mà là số 0.98, tức là cái model hồi nãy thầy chạy á, mọi người nhớ là cái này con số thay vì 0.9 này, phi này không phải là clarify là tự là 0.9 mà nó là 0.98, thì cái mức độ của hắn nó sẽ dốc lên nhiều hơn so với lại là cái model mà thầy chạy mà phi nó bằng 0.9 nếu mà thầy initial manually just put it on. Ok, that is you got it. You got it. Có vấn đề gì không? Tới đây có gì thắc mắc không? Khó khăn chi không? Okay. No, right? No yet. Sleeping. Mấy đứa ngủ à? Bạn ổn, chưa có câu hỏi gì hết thầy. Chưa có gì khó đúng không? Thầy, mấy cái phi đồ này là mình cho nó lớn một đồ cũng được đúng không thầy? Không. Hay là có buộc phải nhỏ Phi hơn là luôn luôn tất cả các yêu cầu nó là các strict của nó là phải nhỏ hơn một chứ. Vì khi mà bạn tưởng tượng là mọi người tưởng tượng là ví dụ như là phi này thì cái damin nó phải là số nhỏ hơn 1. Nếu như lớn hơn 1 thì đạt hình dung là cái con số này, nếu như mà x càng ngày càng lớn thì sẽ là đạt. Thì nếu như mà x mà càng ngày càng lớn á, nếu như con số là phi này cỡ 1, ví dụ tưởng tượng số 2 đi ha, cái số này số 2 này, cái này số 4 này, chấm này tới đây là tới tầm mấy nghìn ấy. Thì đến lúc bây giờ nó không converse, gọi là converse này nữa, nó không gọi là nó hội tụ nữa, nó sẽ phân kỳ ra, nó sẽ toe ra đây này, toe ra to này. Và lúc đó thì cái ý nghĩa của cái dam nó đâu có ý nghĩa nữa đâu. Không những nữa, lúc đó nó không làm cho cái đồ thị hắn như đây mà còn dốc lên như đây luôn. Hiểu được không? Đó, cho nên giả sử thôi, bây giờ nếu mà muốn thì thầy sẽ run nó thử với cái dam này đúng không, mà là phi nó là bằng 2, được chưa? Nó bị khóa liền vì chắc chắn là model này nó không cho chạy phi bằng 2 được, nó đâu có nghĩa là dam đâu. Thế thôi. Tất cả các restriction của những cái format này đó là đều là phi nè, alpha và beta nó phải là những số từ 0 đến 1 thì nó mới thể cái weight của nó tốt được. Thế thôi, muốn nhé. Đấy, mục đích của nó là vậy. Okay, got it. Take a break like about 5 minutes.
All right. Okay. Let's come back. You guys here? Dạ của em này. Okay, that's good. Okay mọi người ha. Rồi, tới chương trình chúng ta làm cho nhanh với đoạn sau này. Đoạn sau này thì nó cũng không còn dài nữa. Cái đoạn Horn Winter này thì nó coding nó nhiều. Thì Horn Winter cái đoạn này thì nói nhanh thì Horn Winter seasonal methods will be attached from the Horn methods. Yeah, I already told you that the Horn methods we just capture for the trend only, right? That's just can represent about the trend of the time series, but it lacks of all the capability to just demonstrate about the seasonalities of the time series. That's the reason why they developed for another layer. So Horn before that in both of them like Horn in 1957 and the Winter in 1960 they worked together and they developed for new methods, new equation for forecasting, and that have to solve the problem of seasonal component and what the people say STs and the smoothing parameters of the like alpha, beta, gamma. This would be the gamma. Okay, so there are two ways to represent about the seasonalities, like what I already tell you before, right? We had the additive and multiplicative methods in the time series decomposition, and they apply the same in this way for the exponential smoothing. Thì cái đợt trước mà cái tuần vừa rồi á, mà chúng ta học á, thầy có nói về chuyện là đối với lại seasonality, thầy xin lỗi, về cái mà hôm bữa mình nói là về time series decomposition đúng không? Thì nó sẽ tách cái data ra, mà cơ bản nhất tách data là gồm tách thành hai cái, có thể tách thành ba nhưng tách thành hai cái. Một phần nó là về seasonality và một phần nó là về adjusted seasonal, tức là cái phần data chuẩn thì mình tách ra thành ba phần có thể, bao gồm seasonality đúng không, bao gồm là trend và cái cuối cùng là về error. Nhưng mà bình thường người ta không làm vậy, người ta tách ra. Nếu như mà nhớ cái đoạn cuối của cái chương vừa rồi á, thì thầy chỉ tách làm hai thôi, đó là tách một phần là seasonality với phần còn lại gọi là seasonally adjusted data, tức là nó bao gồm thành phần là trend cộng với lại cái error. Thì khi tách mình có hai cách đúng không, tách là additive với lại multiplicative, thì y như đó bây giờ cũng y này. Cái hàm model này nó cũng giải quyết được y hệt vậy. This forecasting for equation additive data thì người ta, đây là cái phần mà phần hồi nãy của ông Horn này, đó là bao gồm level cộng với lại cái trend đúng không, đây có phép cộng. Cách thứ hai là phép nhân, seasonal làm theo cách nhân. Thì đây là additive với lại method của multiplicative. Tách ra từng thành phần component thì bọn chúng có cách cũng là đối với lại phép trừ á, ở bên additive thì nó sẽ là phép chia ở bên multiplicative, kiểu vậy thôi, đơn giản thế thôi. Thì khi đó thì nó thêm cái component là về cái STM đây, đó là seasonality đây, nó sẽ tách phần level một phần, và tương tự như vậy là seasonality đây là tách một phần đối với lại là bên phần level này. Thì mọi người nhớ đó, lần trước mình học cái gọi là decomposition của component á, component decomposition cũng là cách như vậy, từ tập data chuẩn đúng không, trừ bớt cái phần seasonal này, đây là tập data chuẩn chia bớt phần seasonal là bản chất, và tương tự như thế các phép tính còn lại thì đây cũng là phép chia. Rồi thì mọi người hiểu là cái sự khác biệt giữa additive method với lại multiplicative method ở trong phần Horn Winter seasonal method này là vậy thôi. Đấy, mọi người hiểu ý như thế. Nên là bây giờ hắn include và hắn consider also for the seasonalities of the time series, but that basic the point. And the same thing, alpha, beta, gamma, especially for gamma, now that's be 1 minus for alpha. It's not like just all the alpha, but it's 1 minus alpha. So it's quite anomaly, very small. And we also have the kinds of restriction, but just spend the time for reading for in detail, because I don't have the time to just represent all things like this for you, okay? To try to just let you know about the basic idea, the intuition behind it. Okay, so the Horn Winter methods we will go into you for the function xw. It's not the homework, okay? That's the Horn Winter function.
And the same thing we apply for that, and it provide for other kinds of stuff, including for the time series about the previous up prediction, and also what types of seasonality you want. Especially here, you have to clarify you want to do seasonal or the additive or multiplicative. Mấy đứa có nhớ là khi nào dùng additive với khi nào dùng multiplicative cho seasonality không? Mọi người nhớ không? Khi nào dùng additive mà khi nào dùng multiplicative không? Mình dùng additive là em nhớ là mình dùng multiplicative là khi nào mà cái seasonal của mình nó có một cái sự mà tăng trưởng theo thời gian á, nó có scale theo thời gian. Cái scale đó up theo thời gian, hoặc nó spoiler theo thời gian á, thì nó như vậy. Còn nếu như mà cái fluctuation của cái seasonality của mình mà nó stable á, nó constant á, thì mình dùng additive. Nhớ là như vậy thôi, đừng có nhớ gì nhiều hết trơn, thầy chỉ nhắc là như đó. Multiplicative là dành cho sự thay đổi theo thời gian, còn additive là nó stable theo thời gian, vậy thôi. Rồi, và như vậy tất nhiên là nếu như mà học predict the future seasonality như vậy thì tất nhiên nó tốt hơn là so với lại hồi nãy. Những phương pháp cũ là thầy dùng phương pháp gọi là bên Horn là linear trend, đúng không? Hoặc là kể cả với trend thì nó cũng không đủ tốt bằng so với lại seasonality như thế này. Và nó bắt đầu hoàn thiện rồi đó, tới mức độ Horn Winter là bắt đầu khá hoàn thiện cho một cái forecasting method. Rồi thì chúng ta vẫn sẽ thấy rằng là nó vẫn sẽ có cách để người ta đem nó lại được. Thì giống như hồi nãy thôi, vì cái phần trend của nó đó thì nó có thể bị gọi là exaggerate thôi. Thì bây giờ tương tự như thế, hai cái phần Horn Winter này thì người ta vẫn sẽ có thể chặn cái phần trend đó bằng cái RAM đó được, và nó hỗ trợ nó giảm như thế. Thế thôi. Thì tương tự như thế, khi đó mình chỉ cần clarify là RAM equal to true, seasonality của mình là multiplicative hay là additive. Thì rõ ràng ở đây, ví dụ như đối với lại cái phần hindsight này, cái data này, thì mọi người nhìn thấy là cái fluctuation của nó change over time, đúng không? Những năm về sau này, khi mà cái trend gọi là cái số người truy cập nó càng nhiều á, thì cái fluctuation càng lớn. Như vậy rõ ràng seasonality của mình ở đây là multiplicative là hợp lý. Và tương tự như vậy, mình so sánh khi dùng RAM hay không dùng RAM. Cơ bản thì dùng RAM thường sẽ tốt. Rồi, và chúng ta sẽ so sánh, mình sẽ lấy cái example ở đây để run. Khá là nhiều cái model mà chúng ta sẽ so sánh xem thử là các test như thế này thế nào. Thời gian không còn nhiều nên thầy sẽ nói luôn kết quả cuối nữa. Sau khi mình run được tất cả cái này thì người ta có một cái chương là 7.4 là Taxonomy of Exponential Smoothing Method. Thì kết hợp của nhiều cái khác nhau. Rõ ràng là một cái smoothing method nó có nhiều cái lắm. Cái thứ nhất là seasonality của nó. Nhiều khi nếu nó có seasonal hay không, hay là nó không có seasonal, nó có trend hay không, nếu nó không có trend, đúng không? Thì khả năng trend của chúng ta tương tự như vậy, nó có 3 khả năng. Khả năng thứ nhất là nó là kiểu additive. Cái thứ hai là additive dam, đúng không? Thì trend thì nó chỉ có dạng bình thường và dạng có trend thôi, hoặc là không có trend luôn. Thì nếu như mà không có trend mà không có cả seasonality luôn kết hợp lại thì nó chính là simple exponential method, đúng không? Tương tự như vậy, bên cái trục bên này thì là seasonal component của mình, thì như thầy nói có 3 khả năng. Thứ nhất, nó không thể hiện cái seasonality nào hết, thì nó là dạng non. Nếu nó mà thay đổi theo thời gian á, thì nó là multiplicative. Nếu seasonality của mình fluctuation stable thì nó là additive. Như vậy có 3 khả năng của cái seasonality component. Và tương tự có 3 khả năng của trend component, đúng không? Thì kết hợp lại 3 x 3 là một cái chiều matrix 9 đồng. Thì cơ bản là chúng ta sẽ làm với lại 6 cái này thôi, bao gồm là simple exponential smoothing, tức là khi mà không có cả seasonal với lại không có cả trend. Cách thứ hai là nếu như có trend nhưng mà lại không có seasonal thì đó chính là cái đầu tiên mà chúng ta nói về Horn linear dam, đúng không? Nếu như có trend nhưng mà dạng additive và không có seasonal thì nó sẽ là dạng additive dam trend component. Ok, đúng không? Đã cái thứ ba vừa rồi chúng ta học đấy, chính là cái này đây, cái này đây. Đó. Và trong trường hợp kết hợp nhiều hơn nữa additive thì nó sẽ là additive Horn, mà không thì multiplicative Horn Winter, không thì dam multiplicative Horn Winter. Những cái trường hợp khác
thì thường rất ít khi gặp ở đây, cho nên chúng ta không cần phải chú ý lắm. Ví dụ như là khi mà không có trend nhưng lại có seasonality này, có trường hợp này. Ngược lại có trường hợp là có trend additive và có seasonality additive nó cũng có ở đây. Đấy thì đây. Nhưng mà còn lại ngoài ra có cái góc này, không có ai chơi hết. Thằng không có trend nhưng mà có seasonal ở đây. Thì những cái trường hợp này thì rất là ít, thì thường mình ít gặp, nên người ta sẽ chỉ tập hợp những cái này thôi. Thì taxonomy của nó tổng hợp nó là có tất cả những cái công thức đây. Thì cái này là thầy gom lại, thì thầy gom lại thành cái công thức này đây. Thì bao gồm seasonal nó khác nhau thế nào, hay là trend nó khác nhau thế nào, thì gom lại thành tất cả các công thức này. Càng lúc càng phức tạp. Nhưng mà thôi, nhận định cơ bản là những cái trường hợp mà trong trường hợp no trend thì ít khi dùng lắm. Trường hợp no trend là gần như ít khi dùng, trừ trường hợp là cái symbol exponential smoothing này thôi. Còn lại no trend additive hay là no trend multiplicative này là rất ít khi dùng. Yeah. Còn lại thì 7 trường hợp còn lại trong 9 trường hợp bao gồm là symbol exponential smoothing hoặc là horn, là tùy vào cái dấu hiệu mà các bạn làm. Bạn đều có thể run được 7 khả năng này ở trên RStudio ấy, cho nên đừng lo. Yeah. Rồi, thế thôi. Còn lại vẫn lại hiếm lắm, dễ chi mà thường là đã có seasonal mà lại không có trend là vô cùng hiếm. Thường là đã có seasonal sẽ có trend luôn, còn không là không có chết luôn, chứ không bao giờ có chuyện. Trend thì là cái rất dễ tạo ra, seasonality nó ít tạo ra hơn, nhưng mà thường mà đã có seasonality là sẽ có trend luôn. Nên đó lý do vì sao mà cái R function này nó không tạo ra dành cho cái mà non trend mà lại có seasonal. Đó là lý do. Rồi vậy thôi. Rồi, đó là phần lý thuyết. Thế thì phần thực hành ở đây thì làm nhanh thôi, vì thời gian nó không còn nhiều xíu thì phải chạy lên trường. Nhưng mà cơ bản thì phần practice 3 này đúng không? Về phần là on winter, hai ông này tên như vậy nha, on and winter, on and winter season method. Yeah. Thì chúng ta run nó nhiều thôi. Ở đây chúng ta sẽ sử dụng cái phần gọi là AUS tourist data. AUS tourist data thì nó là quarterly visitor night spent on the international tourism in Australia from 1999 to 2015. And just remember about this is quarterly data. That's why. Previous one, right? We just have the like annual data without the seasonality. But with the quarterly data, the monthly data, we really have the seasonality. And of course, you can explore for the data very quick. Okay, go to see the structure. It has a 68 observation from 1999 to 2016, and we can plot it. You can see over here, right? We have the trend up, and we also have the seasonality. However, before the 2005, the seasonality is not so stable. So that's the reason why I will subset the data just from the 2005. Okay, just want to see all the data from 2005. This would be the time for me to plot this. So I first of all want to run for the whole winter additive seasonality. So additive seasonality I use for the data, apply for the whole winter, and I clarify seasonality component equal to additive. I run it, okay, and summarize. So over here you can see it. I will just extend it a little bit. Okay, over here you can see it. They measure for the alpha, beta, and gamma. Gamma is for the seasonality, right? Beta will be for the trend, and alpha will be for the level. And they created it also too. Seasonality, initial state, because that's a quarterly data. So for the S value, S0 value, they have the 4 different number. Mọi người hiểu ý không? Vì cái này là theo quarterly data cho nên có 4 quý trong cùng một cái, theo các seasonal. Thì các seasonal pattern của nó sẽ có 4 cái quý, cho nên nó sẽ có 4 cái S0 đó. Để tính ra nếu như mà một cái monthly data thì thường nó sẽ ra tới 12 cái. Đó, vì vậy nên lý do vì sao càng về sau những cái này mình không có tính được nữa. Rồi đây là forecasting của nó và cái kết quả, ví dụ như là về các kết quả của measure, the error of measure.
Another way we can compare it with the multiplicative seasonality. And I save it over here, and they create it also. So they quite are the same, but with the BIC, when you compare between the AIC, AICC, and BIC, and other kinds of like errors, forecasting error, you can see it like the second model a little bit smaller. So that means they're a little bit better. You can also at the same time plot it, compare them too. Okay, so you see I put in over here the original data, the first model with the whole winter additive, and the second the whole winter multiplicative. I added some other kinds of like layer. That's it, and we compare. You see over here, right? Actually, they quite the same, but the multiplicative they a little bit bow more than the additive. They a little bit would be a little bit better. Okay. Also, I can run it for the whole winter methods with a dam. So now when we say about the dam, right? The same methods when we talk about that, and we had the problem about the method. So when the trend is too over exaggerated, they will use the dam to just reduce the effect of the trend. Okay, and that should be basic idea about the whole winter method with dam. Okay, and I run it for the whole winter dam now and say true and clarify seasonality for multiplication. And I run it compare between the three. I call this one the third model. And I compare the three model, including for the original data. The first model with the whole winter additive method, the second whole winter multiplicative method, then the last one, the whole winter with multiplicative method and a dam. Okay, and now let's check it. Okay, so this will be the result. You can see like even for the dam one, they even better. So if I summarize them, I do it and I summarize them. For example, I'm pretty sure that they even better than the other. Summarize. Okay, and you can see like it was over here. They have the BI and AIC and we compare to. Thì trong trường hợp này mọi người vẫn có compare nó được bình thường thôi, không có vấn đề gì. Okay, and that should be the way for us to run and compare between the new methods. So I already go through for some kinds of method, including for the original simple exponential smoothing, right? Then I create the other kinds of horn methods, including for the horn method and the dam horn method. And finally, we have learned and work with the new kinds of method, and they divide into the different kinds of taxonomies, very complicated like this. But remember, that's all be available over here, just not for the two model. Okay. Rồi, nội dung cơ bản của cái buổi ngày hôm nay thì thầy chỉ mong là mọi người nắm được những ý chính như vậy thôi. Nghĩa là rồi cứ từng bước thôi, mọi người thấy ba cái layer của cái exponential smoothing. Bước thứ nhất là nó rất simple. Bước thứ hai nó add thêm trend. Bước thứ ba đã add trend rồi add luôn cả seasonality. Nhớ seasonality là vì từ cái bước là những cái bước gọi là component decomposition đó, thì nó có cách là additive và multiplicative, thì nó tách ra thành nhiều cái phương pháp nữa và cuối cùng nó tạo ra tới 8-9 cái mô đồ này. Vậy thôi. Rồi, đó là nội dung của ngày hôm nay. Có ai có câu hỏi gì không? Có thắc mắc gì không? Rồi. Có thắc mắc gì không? Nhanh quá. Nhanh quá tiêu hóa không nổi. Student. Dạ ok, ổn thầy. Rồi, cứ coi thử nha. Thầy nói khuyên là bắt đầu từ chương này nè. Chương này với lại chương sau á, chương Arima Model á. Nếu mà mọi người để ý á, thì có thể đọc trước mấy cái Arima Model này trước.
Nhưng mà đến hồi mà khi bắt đầu vô tới phần mà Arima model này thì bắt đầu tất cả đều là các công thức, và công thức của nó rất phức tạp. Cơ bản là nó là các dạng econometric model, mà econometric model thì mọi người phải hiểu một số các nội dung liên quan tới econometric trước, cộng với lại là về giống như là linear algebra nữa, thì mọi người mới đủ kiến thức để đọc hết những cái này được. Nhưng mà cơ bản thì cố gắng ráng đọc trước. Nếu mà không có gì không hiểu thì thầy sẽ giảng giải nó, nhưng mà không diện trên phương diện là toán học, mà kiến là vẫn toán học, nhưng mà cố gắng là diễn giải nó theo cái kiểu là dễ hiểu nhất có thể. Giống như hôm nay thầy cố gắng diễn giải các bạn thôi, chứ còn mà giải mà theo kiểu mà đúng kiểu của economic thì khó lắm, cho nên thầy không nghĩ là nên như vậy. Mọi người cố gắng về coi các bài trước. Thì trong phần exponential smoothing thì bữa sau chúng ta còn lại những cái phần gọi là state space và exponential smoothing với lại estimation đó. Thì phần này thì ngắn thì chúng ta sẽ nói nhanh. Rồi về nhà nhớ làm bài tập này, nộp cái the R script submission, vậy không? Any other question? No, right? Dạ không thầy ơi. Ok, good. Được rồi, hôm nay tạm thời như thế. Các nhóm đã có nhóm rồi. Mọi người sau giờ mọi người nên discuss với nhau là nên làm nhóm như thế nào hả? Chọn tập dữ liệu ra sao hả? Cơ bản thì yêu cầu của thầy đơn giản, tức là chọn tập dữ liệu xong forecast nó đi. Forecast bằng tất cả những phương pháp em có thể học được. Sau đó so sánh các phương pháp với nhau, thì so sánh thì run các model xong rồi thì coi là accuracy của nó thôi. Bộ phận forecast toolbox này nhớ về chuyện là evaluating forecasting accuracy vậy thôi là được. Đó, tất cả những cái đó là những gì mà thầy muốn nói về trong cái phần nội dung này. Rồi, ok chưa? Như vậy tóm gọn là hôm nay như thế thôi.